Hoa Khôi thầm thích tôi, nhưng lại sợ tôi từ chối. Mỗi ngày đều đánh tôi một trận. Cô ấy nói đây là cách thể hiện tình yêu. Sau đó lại vui vẻ đưa tôi về nhà, bắt tôi phải kể chuyện trước khi ngủ cho cô ấy. Cậu cũng thật là bá đạo. Tớ hỏi cậu này, chúng ta đi họp lớp, cậu đi theo tớ là có ý gì hả? Hành động của Hoa Khôi khiến tôi cạn lời. Thế nhưng cô ấy lại hùng hồn nói ai thèm đi theo cậu. Tớ cũng đi họp lớp, nói rồi cô ấy đi thẳng vào cổng không thèm ngoảnh lại. Tôi thở dài, đánh bất lực đi ngay sau cô ấy. Đợi đến khi buổi họp lớp diễn ra được một nửa, vì uống hơi nhiều, tôi vội vàng vào nhà vệ sinh giải quyết, lại tình cờ gặp được Hoa Khôi. Sau khi nói chuyện vài câu, Úc Hướng Vi cũng đi đến đây. Thổi ca là bạn của cậu à? Vì trước đây tôi đã cho Hoa Khôi xem ảnh, nên cô ấy vừa nhìn đã nhận ra người tới. Hoa Khôi vội vàng lại gần tôi, dùng ánh mắt khiêu khích nhìn cô ấy. Tôi là bạn gái cũ của cậu ấy. Trùng hợp thật, tôi cũng vậy. Sau đó cô ấy quay người rời đi không ngoảnh lại, bỏ lại hai chúng tôi đứng ngây người tại chỗ. Sao người trong cuộc như tôi lại không biết gì thế này? Khi tôi quay lại phòng, các bạn học đều nhao nhao lên, yêu cầu tôi dẫn Hoa Khôi qua cho mọi người xem. Tôi đành ngồi vào một góc. Ngay lúc buổi họp lớp sắp kết thúc, Lý Lại Tuyết đột nhiên đẩy cửa bước vào. Tôi vội vàng tiến lên mỉm cười chào hỏi. Nào ngờ cô ấy đấm tôi túi bụi. Hoa tỷ, cậu bình tĩnh đi, cậu bình tĩnh lại đi. Cậu nghe tớ giải thích đã, nhưng tay cô ấy vẫn không ngừng lại. Không ngờ một buổi họp lớp vui vẻ lại kết thúc vội vàng bằng việc mình bị ăn đấm. Các cậu cũng xong rồi à? Tôi đi ra ngoài, vừa hay thấy Hoa Khôi đang đứng ở cửa. Cùng về nhé vì uống hơi nhiều. Bây giờ tôi cảm thấy đói vô cùng, tớ muốn đi ăn chút gì đó trước. Được thôi. Sau đó chúng tôi đến một quán mì. Tôi liền tựa vào ghế nhắm mắt nghỉ ngơi. Hoa Khôi đột nhiên đi đến sau lưng tôi, xoa thái dương cho tôi. Đau đầu không? Cũng đỡ rồi, đang lúc tôi tận hưởng. Đột nhiên Lý Minh Triết và Đường Khiêm Khiêm bước vào không đúng lúc chút nào. Hai người này sau khi tan tiệc thì rủ nhau đi ăn. Vì thời gian cũng khá muộn, gần đây chỉ có quán mì này, nên họ đã đi vào. Tôi nặn ra một nụ cười trung hợp vậy. Đúng vậy, ăn chung đi. Tôi cảm thấy bữa mì này thật thừa thãi. Ngồi đối diện là chàng trai từng theo đuổi Hoa Khôi, cộng thêm một cô bạn thân của Hoa Khôi. Trong mắt người khác, mình lại là bạn trai tin đồn của Hoa Khôi. Tình huống này thật khó xử, không kìm được mà cảm thán thế giới này thật nhỏ bé. Tớ muốn về nhà. Cậu nghĩ tớ không muốn chắc? Làm sao giờ, cứ tạm ở đây đã. Này Giang Vũ, cậu và Tu Nguyệt ở bên nhau bao lâu rồi? Hoa Khôi nghe thấy mặt liền đỏ bừng. Không có, chúng tớ chỉ là bạn bè bình thường thôi. Bình thường quan hệ tốt hơn một chút. Hoa Khôi đột nhiên hung dữ trừng mắt nhìn tôi. Cũng không đến mức là bạn thân khác giới, nhưng mà cũng thật trùng hợp. Chu Ngọc, cậu còn chưa biết đâu. Lúc đó tớ nhét con cóc vào hộc bàn cậu. Chính là Giang Vũ bày mưu cho tớ đấy. Nói xong còn nhìn tôi với ánh mắt không mấy tốt đẹp. Hoa Khôi lập tức trố mắt kinh ngạc. Tôi ngại đến mức chân cũng co quắp lại. Cậu bị điên à? Lúc đó chúng ta còn chưa quen nhau mà. Tôi nâng bát mì trước mặt lên thôi không nói nhiều nữa. Tôi ở đây xin lỗi cậu. Tùy cậu thôi. Hoa Khôi trực tiếp bị chọc cho hết giận. Cậu có bị bệnh không? Đợi tôi vừa về đến nhà, Lý Lộ Tuyết đã gửi tin nhắn cho tôi rằng Vũ cậu được lắm. Cậu mau xóa bạn mẹ tớ đi. Học lớp cũng xong rồi. Tôi đương nhiên không sợ cô ấy. Tôi không tin cô ấy có thể chui ra từ điện thoại. Ăn nói không trên không dưới. Sao lại nói chuyện với cậu như thế chứ? Sau đó là một đoạn ghi âm dài gần 10 phút. Chính là hỏi thăm thân thiết tổ tiên nhà tôi một lượt, rồi còn dọa sẽ đến tận nhà tìm tôi ngay bây giờ. Sợ đến mức tôi vội vàng nhắn lại. Thôi được rồi, không trêu cậu nữa. Xóa bạn mẹ cậu rồi đây. Thế còn tạm được. Hôm nào mời cậu ăn cơm. Bên này vừa mới nói chuyện xong, Hoa Khôi đã gửi tin nhắn ngày mai mấy giờ đi. Bởi vì trước đó đã hứa với Hoa Khôi chủ nhật sẽ mời cô ấy đi ăn cá nướng. Tùy cậu xem sao, tớ thế nào cũng được. 4:30 nhé. Sớm vậy, nhà cậu 4:30 đã ăn tối à? Đi sớm một chút còn có thể đi dạo. Chị Hai à, hôm nay đã đi chơi cả tối rồi. Ngày mai lại ra ngoài chơi nữa. Thế thì có làm xong bài tập không? Về rồi cho cậu chết. Tôi thật sự chịu thua rồi. Được, vậy 4:30 nhé.